Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn một món bánh cuốn được làm từ bánh tráng Việt Nam, rất là dễ và đơn giản. Không cần phải tráng bánh cũng như là trộn bột, chúng ta vẫn có được những chiếc bánh cuốn nhân thịt nóng hổi, dẻo dai, kết hợp cùng với nước mắm tỏi ớt chua ngọt thì rất là ngon luôn. Và cách làm như thế nào thì mời các bạn vào bếp với mình. Đây chính là những nguyên liệu mình chuẩn bị cho món bánh cuốn ngày hôm nay. Với hành tím thì mình chuẩn bị nhiều một chút. Mình sẽ dùng 1/3 để băm nhỏ. Phần còn lại thì mình sẽ thái mỏng dọc theo thân củ hành để làm hành phi nhé. Hành lá thì mình chuẩn bị nhiều một chút để cho bánh cuốn có những cái lấm tấm màu xanh giống ngoài hàng. Cái phần gốc này thì mình đập dập ra và thái nhỏ để chung với hành tím băm. Phần còn lại thì để riêng. Mộc nhĩ thì mình cũng đã ngâm nở và rửa sạch. Các bạn có thể băm nhỏ hoặc là cho vào máy xay như mình. Hồi xưa ở quê mẹ mình thường hay mua cho mình bánh cuốn ngoài chợ, còn toàn chỉ có mỗi mộc nhĩ và hành không có thịt cơ, bởi vì giá rất rẻ. Đối với hành phi thì mình thêm vào đây là một chút bột chiên giòn hoặc là bột bắp thì phi lên hành sẽ giòn và vàng đều hơn. Dầu nóng rồi thì mình mới cho hành vào phi nhé. Sau đó thì hạ nhỏ lửa. Hành bắt đầu hơi vàng nhẹ là mình cho ra được rồi, vì hành sẽ còn tiếp tục chín thêm khi mà cho ra ngoài. Rồi tiếp theo thì mình đi xào nhân nhé. Thêm vào trong chảo 2 thìa canh dầu hành phi. Tiếp đến thì cho cái phần hành tím băm vào phi thơm lên. Sau đó thì cho thịt xay vào, hạ nhỏ lửa xuống để dần cho thịt tơi ra trước. Đối với bánh cuốn thì các bạn sử dụng thịt xay ít mỡ thôi, chủ yếu là thịt nạc. Nếu mà mua thịt xay sẵn ở ngoài thì đa phần là cái tỷ lệ mỡ nó rất là cao. Khi mà thịt đã tơi ra và săn lại thì mình cho mộc nhĩ vào. Tăng lửa lên, xào được khoảng 1 phút thì mình sẽ nêm gia vị. Rồi, bây giờ mình nêm vào đây là 1 thìa canh nước mắm, nửa thìa canh dầu hào, 1/3 thìa canh đường và nhiều tiêu xay cho thơm nhé. Rồi bây giờ mình xào thêm 1 phút nữa để cho nhân ngấm gia vị. Cuối cùng thì tắt bếp và thêm hành lá vào. Làm như vậy thì hành lá sẽ giữ được cái màu rất là xanh. Đảo đều và cho ra ngoài luôn. Vậy là xong phần nhân. Đối với bánh tráng thì mình vẫn sử dụng cái loại bánh tráng quen thuộc, đó chính là bánh tráng Việt Nam của Safoco. Loại này thì rất là dày, có cái độ hơi dai nhẹ. Tiếp theo mình chuẩn bị một cái khay, đổ đầy nước vào, nước lã hay là nước lọc cũng được nhé. Vì loại bánh tráng này rất là dày và cần ngâm lâu, nên mình sẽ nhúng vào một lúc khoảng 3 đến 4 tờ. Chờ độ khoảng 15-20 giây cho tới khi bánh mềm được như thế này thì mình sẽ lấy ra để cuốn. Nhớ phải để ráo nước một chút. Thêm 1 thìa nhân vào, mình sẽ dàn đều ra như thế này. Có rất là nhiều cách cuốn, các bạn có thể cuốn theo kiểu giống cuốn nem hoặc có thể làm giống như mình. Đó, vậy là xong một chiếc. Bây giờ mình sẽ quét một lớp dầu hành phi mỏng lên để cho từng chiếc bánh không bị dính vào nhau. Và mình xếp vào trong khay hấp nhé. Các bạn có thể sử dụng lồng hấp hoặc là hấp trong nồi cơm điện. Nếu mà các bạn sử dụng cái loại bánh tráng mỏng như là bánh tráng mà hay dùng để gói bánh xèo hoặc là gói cuốn đó, mình sẽ cần phải chập lại khoảng độ 4 đến 5 tờ thì mới bằng được một tờ bánh tráng này.
Đó, mình xếp kín lồng rồi. Bây giờ thì mình sẽ đem đi hấp nha. Bánh này thì hấp rất là nhanh. Sau khi nước sôi thì mình chỉ cần hấp khoảng 3 đến 4 phút là chín rồi. Nếu hấp lâu quá là bánh cũng sẽ bị nát, các bạn lưu ý nha. Đó, bánh cuốn của mình sau khi hấp xong thì rất là mềm và có cái độ trong nhẹ, giống hệt bánh cuốn tráng nồi hơi luôn. Món này ăn nóng thì rất là mềm ngon. Bây giờ thì mình sẽ nấu nước mắm chua ngọt nhé. Với tỷ lệ là 1 thìa nước mắm, 1 thìa đường, 5 thìa nước. Mình đun lên cho đường nó tan và bắt đầu sôi lan tăn nhẹ thì tắt bếp. Thêm vào nửa thìa giấm, có thể thay bằng nước cốt chanh nhưng mà chờ nước nguội một chút rồi hãy cho vào nhé. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm bánh cuốn nhân thịt từ bánh tráng. Rất là dễ, không cần phải trộn bột cũng như là tráng nồi hơi. Nước mắm thì khi nào ăn mình sẽ cho tỏi và ớt lên. Từng chiếc bánh cuốn có cái độ mềm núng nính và hơi dai nhẹ. Món bánh này ăn nóng thì rất là ngon, còn khi để nguội thì sẽ hơi dai hơn cái lúc nóng một chút. Nếu nhà các bạn có bánh tráng thì hãy lấy ra và làm thử ngay nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.